Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của mình. Trong video trước thì mình đã giới thiệu với các bạn những kiến thức cơ bản về switch statement trong Java. Từ phiên bản 14 trở đi, Java có những hỗ trợ mới cho switch statement, như là nó hỗ trợ lambda iteration cho switch statement. Các bạn có thể sử dụng viết code switch với lambda iteration. Các bạn có thể return value sử dụng switch iteration. Các bạn cũng có thể thêm business logic và return value sử dụng từ khóa yield. Trong video này mình sẽ đi chi tiết những sự support mới của Java cho switch statement các bạn nhé. Để làm ví dụ cho video này, mình đã tạo sẵn một class test2. Trong class test2 này mình định nghĩa một main method với nội dung sử dụng switch statement. Mình có một biến n và tùy theo giá trị của biến n thì sẽ in ra các dòng chữ khác nhau. Với sự support viết switch statement sử dụng lambda iteration thì bây giờ thay vì mình viết code theo cái cũ như này, mình sẽ viết sử dụng lambda iteration như sau. Chúng ta cũng define switch statement sử dụng từ khóa switch truyền biến n, và sau đó chúng ta sẽ định nghĩa các cái case của biến n. Cho trường hợp case 1, giá trị của biến n là case 1 đi, thì thay vì chúng ta viết theo cái cũ là 2 chấm xuống hàng và nội dung của từng case, chúng ta sẽ sử dụng lambda iteration và sau đó chúng ta sẽ định nghĩa nội dung của case như sau. Chúng ta sẽ cần system out và in ra dùm chữ là can. Chúng ta không cần sử dụng từ khóa break nữa. Tương tự cho những cây khác thì chúng ta cũng biết tương tự sử dụng lambda iteration. Đó, cho trường hợp cây 2 cũng vậy, cây 3 cũng vậy. Cho trường hợp default thì các bạn cũng tương tự. Đó, bây giờ chúng ta thử chạy cái ví dụ này xem các bạn như nào. Trường hợp giá trị của n là 1, các bạn sẽ thấy nó in ra dòng chữ là can. 2, các bạn sẽ thấy nó in ra dòng chữ là Java programming default giá trị trường hợp mặc định, chúng ta sẽ nó in ra dòng chữ là welcome to hướng dẫn Java. Đó, các bạn thấy nó code sẽ ngắn gọn hơn nhiều, chúng ta không cần sử dụng từ khóa break nữa. Nếu trong trường hợp ví dụ như giá trị của biến n là 2 và 3, chúng ta in ra cái dòng chữ giống nhau. Nếu mà trong trường hợp viết theo cách cũ, ví dụ như trường hợp biến 2 biến 3 của biến n, chúng ta muốn in ra dòng chữ là Java programming thì chúng ta có thể viết như vậy, hoặc là chúng ta cũng có thể viết là cây 2 xong rồi cây 3, chúng ta không xong rồi định nghĩa nội dung chúng ta cần in ra và dùng từ khóa break. Thì trong trường hợp này giá trị của biến n là 2 hoặc là 3. Các bạn chưa thấy nó in ra dòng chữ Java dòng chữ là Java programming. Với sự support cho lambda iteration thì cho trường hợp này chúng ta có thể viết đơn giản như sau. Các bạn chỉ cần khai báo case 2,3 và dòng chữ mà chúng ta in ra, chúng ta không cần phải define cho case 3 nữa, thì chúng ta cũng có thể in ra được dòng chữ Java programming. Đó, như bạn thấy. Nói về support return value với switch iteration thì trước tiên nói về switch iteration là nó cho phép chúng ta return value. Nó khác với switch statement thì chúng ta sẽ thêm code để xử lý cho từng case.
và không return gì cả. Nhưng với switch iteration các bạn có thể return lại value sau khi execute cái switch statement. Ví dụ như đầu tiên mình sẽ comment cái kèm mới đi. Bây giờ mình sẽ enable lại cái đoạn code cũ. Ví dụ như mình có một biến là string message bằng thì đầu tiên là rỗng đi. Thì mình nhu cầu của mình sẽ là tùy theo giá trị biến n thì mình sẽ gán giá trị cho biến message khác nhau, và sau khi kết thúc dòng colon switch mình sẽ in cái giá trị của biến message ra. Thì cho trường hợp của giá trị biến n là 1 mình sẽ gán giá trị của message là khanh. Đó. Trong trường hợp của giá trị biến n là 2 mình sẽ gán giá trị cho biến message là Java programming. Trường hợp giá trị của biến n là 3 mình sẽ gán giá trị cho message là Java programming, hướng dẫn Java. Đó. Thì sau khi mà kết thúc cái switch statement, mình có thể có giá trị của biến message và mình có thể in ra dòng chữ của biến message như sau. Đó là tại vì giá trị biến n là 2 nên nó sẽ gán message cho giá trị cho biến message là Java programming. Thì với sự support cho return value sử dụng switch iteration thì các bạn có thể viết đoạn code này đơn giản như sau. Chúng ta sẽ enable lại cái code sử dụng lambda iteration. Chúng ta sẽ khai báo một biến message và chúng ta sẽ gán giá trị trả về. Chúng ta sẽ sử dụng switch iteration gán giá trị trả về cho biến message như này. Các bạn có thể define từ khóa định nghĩa biến message bằng switch, và cho từng case của biến n chúng ta sẽ return thẳng cái dòng chữ mà chúng ta muốn in, dòng chữ cái giá trị mà chúng ta muốn gán cho biến message luôn. Cho trường hợp ví dụ như là cái bạn 2 đi, thì cái return value nó sẽ là Java programming cho giá trị. Cho cái 3 thì nó sẽ return giá trị là hướng dẫn Java, và giá trị mặc định nó sẽ là welcome to hướng dẫn Java, như các bạn thấy. Và bây giờ chúng ta chỉ cần in ra dòng chữ in ra cái giá trị biến message đơn giản như vậy. Đó, thay vì chúng ta viết code rất nhiều như vậy thì bây giờ chúng ta chỉ cần viết ngắn gọn với switch iteration. Ok, giờ thử chạy ví dụ như các bạn nhé. Giá trị biến 2 Java programming, giá trị của n là 4 thì nó sẽ ra dòng chữ là welcome to hướng dẫn Java. Đó, các bạn thấy. Cho cái việc là sử dụng, chúng ta có thể add thêm business logic và return giá trị sử dụng từ khóa yield. Thì trong trường hợp này ví dụ như là cho giá trị của biến n là 1 mình sẽ add thêm một số business logic và return giá trị. Sau đó sử dụng từ khóa yield thì mình sẽ ví dụ như mình add code như này. Mình sẽ định nghĩa một cái biến là first name là bằng khanh, last name bằng Nguyễn. Sau đó mình sẽ return lại full name dựa vào last name và first name và last name. Mình sẽ return nó lại sử dụng từ khóa yield. Các bạn có first name cộng last name thì giá trị của cái iteration này nó sẽ được trả về. Thì lúc này các bạn in ra dòng chữ, ví dụ như trường hợp biến giá trị của biến n là 1 thì nó sẽ in ra dòng chữ là Khanh Nguyễn. Nó sẽ tính toán giá trị của biến n là 1, nó sẽ rơi vào cái đoạn code này, nó sẽ định nghĩa hai biến và
first name và last name và return là full name, và chúng ta sử dụng từ khóa yield để return cái full biến full name này đó. Đây là những cái sự support của Java cho switch statement từ phiên bản Java 14. Trong các cái phiên bản sau này thì nó cũng có một số tính năng mới, thì mình sẽ giới thiệu với các bạn những tính năng đó trong các clip sau. Video của hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt các bạn.